Chào các bạn, Bông Sen Yêu Thương quay trở lại cùng quý vị với một trường hợp đặc biệt, căn bệnh mà y học thế giới định danh là tự kỷ. Đây là một hội chứng ngày càng trở nên phổ biến trong xã hội hiện đại, mà cho đến nay, nguyên nhân cũng như cách chữa trị triệt để vẫn còn là một ẩn số đối với giới khoa học. Bé Anh Quốc, nhân vật chính trong câu chuyện lần này, là con trai út trong một gia đình lao động, sinh sống tại một làng nhỏ ven vịnh Đà Nẵng. Từ khi chào đời cho đến năm lên 6, dù mang gương mặt thiên thần, tinh thần của bé vẫn luôn bất định, không kiểm soát được hành vi, do đó có những lúc gây nguy hiểm cho bạn bè cùng trang lứa và làm xáo trộn cuộc sống của cả gia đình. Nhờ nhân duyên gặp được thầy, bé Anh Quốc đã được chữa trị bằng một phương pháp hoàn toàn khác biệt, không dùng thuốc, không tiếp xúc vật lý, không cầu cúng hay mê tín. Và điều kỳ diệu đã xảy ra, bé Anh Quốc đã phục hồi và phát triển bình thường như bao đứa trẻ khác. Chị Ngô Thị Bé, mẹ của bé Anh Quốc, miêu tả sự lành bệnh của con mình là trở lại làm người, đủ để hình dung bao nhiêu khó khăn trắc trở mà gia đình đã phải trải qua trước khi chạm đến niềm hạnh phúc ngày hôm nay. Xin mời quý vị chúng ta cùng theo dõi video sau để cảm nhận rõ hơn câu chuyện kỳ diệu này. Chị Ngô Thị Bé, mẹ của cháu Anh Quốc, là một phụ nữ lao động chân tay. Quanh năm suốt tháng, chị làm việc nặng nhọc, tích góp tiền bạc để chi trả việc chữa bệnh và học hành của con. 6 năm trời, chị đưa con rong ruổi khắp nơi, từ trường chuyên biệt đến bệnh viện tâm thần, từ những lớp kỹ năng hòa nhập với học phí lên đến hàng chục triệu đồng mỗi khóa, đến cả những đêm dài cầu khấn. Nhưng tất cả chỉ như muối bỏ bể. Anh Quốc vẫn hành xử theo bản năng, đôi khi cực đoan, khiến cả gia đình luôn nơm nớp lo sợ, không biết khi nào cơn giận dữ lại bùng lên. Coi trên thông tin đại chúng thì là tự kỷ rất là nhiều, nhưng không phải ai cũng được thầy giúp, đủ cái duyên cái phước đó, thì mới được thầy giúp. Khi thầy giúp đó, thì mọi chuyện nó sẽ nhẹ nhàng hơn, nó giúp cho gia đình em đó, thì sự là nó bớt khổ, thì sự là nó bớt khổ luôn á, cái kiểu là giải thoát khổ đó, giải thoát khổ rất là nhiều luôn á. Khi con không bệnh là đâu rồi chúng ta không làm ăn được, mà kiểu chúng ta lòng đau đớn, kiểu là sau đi mà mình không còn nữa thì con mình nó sẽ như thế nào, mình nghĩ xa tới mức độ như thế. Nhưng mà khi ra đây được thầy giúp rồi, mọi chuyện nó an ổn rồi, bắt đầu tinh thần chúng ta nó thoải mái hơn, thì bắt đầu chúng ta sẽ tập trung dạy dỗ cho con cháu đó, những cái phải cái trái gì đó. Theo y văn thế giới, tự kỷ là một chứng rối loạn phát triển thần kinh đặc trưng bởi sự giao tiếp và tương tác xã hội kém. Các hành vi lặp đi lặp lại và rập khuôn. Triệu chứng được bắt đầu từ thời thơ ấu và phát triển dần theo thời gian. Từ căn bệnh hiếm gặp, tự kỷ nay trở thành vấn đề toàn cầu. Y học hiện đại chưa tìm ra nguyên nhân chính xác, càng chưa có phương pháp chữa khỏi. Theo thống kê của CDC Hoa Kỳ năm 2023, từ 1/10.000 trẻ vào thập niên 1970, đến nay cứ 36 trẻ sinh ra ở Mỹ thì có một trẻ mắc tự kỷ. Tại Việt Nam, trong vòng 15 năm qua, số trẻ tự kỷ tăng nhanh đến mức báo động. Ước tính có khoảng 1 triệu người đang sống cùng với hội chứng này. Cứ 100 trẻ em chào đời thì có một em mắc rối loạn phổ tự kỷ. Bệnh viện Nhi Trung ương mỗi năm tiếp nhận trên 45.000 lượt trẻ khám tâm thần, trong đó khoảng 10.000 trẻ tự kỷ. Đằng sau mỗi con số là một gia đình đang kiệt quệ, một xã hội đang oằn mình gánh chịu. Khi sinh Anh Quốc ra thì mọi chuyện hắn rất là bình thường. Sau khi hắn được 3 tháng thì chuyển qua một nhà mới, có nghĩa là người ta lấy đất thuê lại, xong là phải dời nhà đi, thì thuê một cái nhà mới thì bắt đầu nó khó tính khủng khiếp luôn. Đêm nào nó cũng khóc, mà nó khóc trường luôn, nó khóc suốt rồi đó. Xong rồi thấy cực quá, xong rồi bắt đầu thuê người nuôi mà đổi tới 8-9 người. 8-9 người mà vẫn không có ai giữ được đó, chỉ cần là nửa tháng tới 15 ngày hay là 20 ngày là người ta chịu không nổi, là người ta nghỉ, xong rồi thuê qua người khác. Thì khi cháu nó đi mẫu giáo thì 1 tuổi 2 tuổi
thì cô giáo không có nói gì, tại vì cứ nghĩ là nó nghịch như những đứa trẻ bình thường. Khi lên 3 tuổi 4 tuổi á, cái phản ứng của nó nhiều hơn, như là nó nghịch mà nó nghịch thái quá. Như là ví dụ như bạn bè mà đang ngủ đi á, thì ai cũng ngủ thì nó không ngủ, nó đi trên người tất cả các bạn, mà nó đi dọc đó. Khi mọi người ví dụ như là trẻ con nó ngủ xếp hàng theo cái ghế nhựa thì nó đi lên luôn. Nhà trường phản ánh quá thì thôi cho cháu nghỉ. Thì trong quá trình đó là chuyển tới cũng 4 năm trường luôn á. Đến khi qua Bà Sơ thì ở lại được hơn 2 năm. Thì tại vì nhà bà Sơ là gần nhà bà ngoại, mấy cô cũng kêu là thôi ráng đi, tại vì đang nể bà ngoại nên là có ráng đi, chứ tại vì phụ huynh họ phản ánh quá luôn, kiểu là hay đánh con họ nè, rồi đôi hồi hay xô ngang trước, đến hồi con họ là họ thấy sót nên họ có phản ánh với cấp bà Sơ. Thì bà Sơ cũng gắn được 2 năm, xong rồi bà Sơ cũng trả. Tới bệnh viện tâm thần thì người ta chỉ test nhẹ thôi, xong rồi thì người ta nói là bị tăng động, thì người ta chỉ nói là bị tăng động, xong rồi người ta bán 1-2 vỉ thuốc gọi là bổ não đó thôi, uống hết chừng nó là không có uống nữa. Rồi chỉ như thế thôi, nên là thời gian sau thì em chỉ đi khám 1-2 lần nữa, xong là không cho đi khám nữa, tại vì rằng hắn cũng không có giải quyết được cái vấn đề gì hết. Tới uống thuốc bổ não thì ví dụ như chỉ được 2 vỉ thì cho khoảng được nửa tháng, xong rồi thì hắn cũng rứa có nghĩa là ví dụ như mình uống vô thì kiểu là giúp cho hắn ngủ nhiều hơn thôi, chứ không có giải quyết được là con mình hắn giảm tăng động hay là hắn có thay đổi, thì hắn không hề giải quyết được cái vấn đề đó, mà chỉ là để giúp hắn ngủ thôi. Đó, xong rồi nghe mọi người kêu là ở trường Thanh Tâm là chuyên biệt cho những trẻ mà tự kỷ á, kiểu là không có khả năng phục hồi á, thì đưa xuống đó thì kiểu là giống như là cái đường cùng rồi, cái đường cùng mình không còn chỗ để mà mình cho nó học, tại vì cái bệnh này là chưa có ở đâu chữa được hết, thì mình chỉ là công nhận là con mình bị như thế thôi. Đó, xong rồi mình cái thay đổi cái môi trường cho nó là quan trọng, là để cho nó có cái chỗ để nó học hay là nó chơi ở đó để mình có thời gian mình đi làm. Thiệt ra là như đứa, chứ giờ mình chăm hắn thì mình không thể đi làm chỗ này chỗ kia, rồi mình cũng không có thể mà mình kiếm được thu nhập để mà mình sinh hoạt cho con cái nữa. Nếu như HIV/AIDS từng được coi là căn bệnh thế kỷ, thì giờ đây tự kỷ đang trở thành nỗi ám ảnh mới của nhân loại. Không chỉ cướp đi khả năng giao tiếp, học tập, tự lập của hàng triệu trẻ em, tự kỷ còn để lại những vết thương sâu thẳm trong từng gia đình và cả xã hội. Là lên lớp 1, nguyên một năm lớp 1 là không học được một cái chữ luôn. Tại thế là từ số 1 tới số 10 hắn không phân biệt được luôn. Là cháu không có ngồi yên một chỗ, cháu có đi lòng vòng quanh trường đó đó. Khi vô lớp thì mọi người đều là vô lớp để học, nhưng mà cháu là đi quanh trường. Thì giám thị là gọi chứ, có con đi đâu đó, xong là nó không nói gì mà nó chỉ trừng mắt lên nó nhìn, xong rồi thầy la nó thì là nó đánh lại luôn. Mình nó bằng 20 đứa bình thường, có nghĩa là nó quá tăng động đi, nên là đôi hồi cô khi nào cô gặp mẹ là hầu cô cũng nhăn nhó. Nó là lây là đến hầu ngày cả năm lớp 1 là hầu như là cái stress thực sự nó lây tới đỉnh đầu luôn. Tại vì nó quá khủng khiếp luôn. Khi là mình ở nhà mình công việc xong rồi lây trên trường, ngày mua cũng điện về chị ở thế này, chị ở thế kia, chị ở thế nọ, cho trời, cái cảm giác mà thực sự là đau khổ lên tới tột cùng, cái áp lực quá lớn. Rồi một ngày, cơ duyên đã đưa mẹ con chị bé đến trung tâm Côn Sơn gặp thầy. Một nơi chan chứa năng lượng thuần khiết, một không gian tràn ngập tình yêu thương. Trong khi y học hiện đại đang bế tắc, có một cách tiếp cận khác từ Việt Nam, nơi một hành trình chữa lành bằng tình thương và năng lượng tinh thần được dẫn dắt bởi một vị thầy. Tại đây, lần đầu tiên chị bé và mọi người được chứng kiến cách thầy xử lý bệnh tận gốc, một phương pháp hoàn toàn khác biệt, không thuốc men, không phẫu thuật, không cầu cúng. Nhưng rất nhiều trẻ tự kỷ đã thay đổi ngoạn mục, được trở lại làm người đúng nghĩa. Thì thầy nói là cái đất ở đó quá xấu, đó, nên là các tác nhân nó ra vô, nó bắt cái linh hồn của cô Bi, thì đôi hồi nó không kiểm soát được cái hành động,
Cái chỗ em ở thì cái đất là trước đây là đất nghĩa địa, xong rồi người ta giải tỏa thì người ta làm đất thổ cư, thì mọi người thì tới mua thì cư trú ở đó. Nhưng mà cái đất nó quá xấu thì thực sự là nó ảnh hưởng tới rất là nhiều trẻ nhỏ. Đó, cái khu đất nhà em thì nó cái chiều dài thì nó khoảng 60-70 mét thôi, nhưng mà nó tới 5 đứa bị tự kỷ. Đó, nhưng mà đôi hồi em vẫn là người may mắn nhất trong các gia đình ở khu đó, được chị Thu đó, là đưa ra thầy. Khi ra thầy á, thì không hề tốn tiền gì cả. Khi lần đầu tiên mà ra đây á, thì cả tiền ăn rồi tiền ở mấy mẹ con thầy vẫn không lấy một đồng nào hết. Còn cúng kính thì hầu như là không có cúng kính gì cả, cũng không dùng thuốc. Thầy nhấn mạnh, khi căn nguyên của bệnh đến từ các tác nhân phi vật chất, thì việc chỉ sử dụng thuốc men hay biện pháp vật lý là chưa đủ, thậm chí giống như lấy dao chém vào không khí. Cần có sự nhận diện và xử lý đúng chỗ, đúng đạo lý. Phương pháp của thầy dựa trên một nguyên lý, yêu thương là năng lượng chữa lành mạnh nhất. Năng lượng tình yêu không chỉ đẩy tác nhân xấu ra khỏi cơ thể, mà còn làm hồi sinh những chỗ tổn thương. Cái đầu tiên mà mình thấy đó là gì? Cái đất ở nhà nó rất xấu. Dạ. Mà rất xấu là dùng cái oán hận ở trong đấy nó rất nhiều. Nhiều đến mức mà gì nó gây tổn thương cho thằng bé, nó tác nhận đó nó xâm nhập vào thằng bé, vì thằng bé mất cân bằng. Vì oán hận nó lớn mà. Quan trọng nữa là gì? Cái dẫn dắt đến đất ở đó là do chính cái tổ tiên nhà người ta nó nặng nề. Có nặng mới dẫn đến nó đưa đến đấy mà, đất tìm người mà. Thế thì để trải qua thằng bé đấy, nó kết quả nó đưa các cái tác nhân, cái yếu tố mà oán hận ở trong đầu thằng bé, trong người thằng bé ra ấy, thì chúng ta phải giải tỏa các cái gốc đó. Con hiểu chưa nào? Cái gốc đó nó rất quan trọng mà. Thì khi hết cái gốc thì không có người vào nữa. Thế thì cái vấn đề đầu tiên là gì? Chúng ta phải giúp được cái oán hận quá khứ đấy người ta đi tu hết. Và mình đủ sức mạnh về mặt sức mạnh năng lượng và quyền năng nhất định để đưa họ đi tu được. Thì họ cân bằng lại trở lại trong tình trạng quy chất thì họ đi tu hết. Thì muốn tu được phải bỏ hận. Đơn giản thế mà. Thế là mình đã làm được việc đó thì họ sẽ đi tu hết, thì dĩ nhiên là chúng ta giải tỏa được cái gánh nặng quá khứ. Ở trong đầu thằng bé không còn cái tác nhân đó nữa. Và chúng ta có đủ sức mạnh năng lượng nhé để hồi sinh nó trở lại. Hồi sinh nó. Nói ví dụ nữa là gì? Có những kẻ bên ngoài biên giới này nó phá hoại chúng ta một cách này, nó dùng các trí tuệ, nó thỉnh các trí tuệ ngoài cái đất, bắt linh hồn của con cháu chúng ta. Và linh hồn nó không có, như cái nhà trống không có sổ đỏ ấy, thì nhiều kẻ nó vào được, trong đó có rất nhiều kẻ xấu. Con xin mời thầy. Mày hiểu chưa? Thì vấn đề ở chỗ là nhiều kẻ xấu như vậy thì nó dẫn dắt đến những hành động sân sắc của thằng bé, dẫn động sai ấy, ứng xử lung tung cả. Nó không nghe. Con hiểu chưa? Chỉ sau 3 tháng kể từ ngày bé Anh Quốc được gặp thầy, một sự chuyển biến kỳ diệu diễn ra. Anh Quốc nó đỡ dần. Thì thời gian đầu thì về nhà thì cũng không lấy đỡ liền đâu, mà cũng phải vài tháng sau thì cái tính tình của nó đỡ hơn. Ví dụ như là khi mà chưa được chữa thì nó rất là nóng nảy. Khi mình nói gì là nó trợn mắt lên, để nó trợn mắt, rồi nó kiểu là cái thái độ nó khủng khiếp lắm. Nhưng mà khi được thầy chữa thì bắt đầu nó nhẹ nhàng hơn. Ví dụ như nó cũng ví dụ như cũng trợn, nhưng mà lâu lâu mà nó bức xúc đó thì nó mới trợn. Nó cũng nhẹ nhàng hơn cái lúc mà chưa được chữa. Dần dần qua nhiều tháng thì nó giảm dần cho tới bây giờ thì hầu như là cái tình trạng mà cháu vô ý thức, cháu không kiểm soát được cái hành động của mình thì thực sự là nó không còn. Rồi ăn nói thì nó hiểu chuyện hơn, nó biết được nhiều chuyện sai trái hơn. Rồi nó học được. Lớp 1 thì đợt vừa đầu được lên lớp. Lên trường thì cô cũng khen là bên đây Anh Quốc thay đổi hơn. Cái năm lớp 1 cô Hiên dạy nghe, biết nghe lời hơn, rồi ngồi im. Còn cái năm lớp 1 là hắn vô lớp xong rồi là hắn không cho bạn môn ngồi học luôn. Hắn mượn bút chì rồi vở sách đi là hắn cứ giật ngang đó, hắn không cho ai học luôn.
Nó rồi cô nói hắn là hắn trợn mắt lại đây, hắn không có sợ cô luôn. Còn bắt đầu là nó lấy sách vở được có mấy bạn, xong là nó không có để yên mà nó xé ra từng tờ, nó vải không cả lớp đó. Cô là chịu hết nổi luôn. Rồi lớp 2 á thì cháu cũng học cũng nói chung cái sự tính toán của nó rất là nhanh. Khi nó học bài nó học rất là nhanh. Chị lớp 2 mà trừ là chỉ học ví dụ như nhân 2, nhân 5 hay chia 2 chia 5, nhưng mà trừ là từ nhân 2 mà cho tới nhân 9 là nó thuộc lầu luôn. Trừ ví dụ như đổi thích bất kỳ một cái số mua qua hắn vẫn làm được luôn đó. Tại thế là khi được thầy chữa lành thì mọi việc nó suôn sẻ, nó có đường rộng rãi, nó đi nó kiểu là làm con người mình hắn nhẹ hơn rất là nhiều. Rồi vì thấy con nó phát triển lên từng ngày, mình thực sự là rất là mừng. Trường hợp bé Anh Quốc được thầy chữa khỏi hội chứng tự kỷ không phải là hiếm. Trong suốt hàng chục năm qua, đã có hàng nghìn ca bệnh nan y hiếm gặp. Những người từng tuyệt vọng giữa ranh giới sinh tử được thầy cứu chữa và hồi sinh tại Trung tâm Côn Sơn. Điều đặc biệt là thầy không dùng thuốc, không can thiệp vật lý, không cầu cúng hay dựa vào niềm tin tâm linh sai lệch. Biết ơn trong từng khoảnh khắc. Đây là phương pháp chưa từng được ghi nhận trong y văn hay khoa học chữa bệnh của thế giới. Có những kẻ nó ở bên ngoài trái đất này nó vào mà bị khống chế, thì nó nhờ các chi địa ngoài trái đất khống chế rồi thành cái mất kiểm soát, xuống đây nó hoạt động làm lung tung theo cái ý định mà người ta muốn. Vào con người ta là gì, nó vượt xa chúng ta về thời gian không gian hình thành. Nhưng mà khi nó vào thì sức mạnh nó đẩy hết những cái ở trong người ta ra, giúp người ta cân bằng trở lại, nhưng mà nó lại nằm ở trong đầu. Nó phá hủy hệ thống. Để vì sao? Vì nó không phải là một con người mà một dạng thức nào đó, nghĩa là dạng thức động vật ấy. Nó giúp chúng ta khỏe mạnh đi, nhưng mà trí tuệ thì nó phá hoại hết, nó chiếm thì lâu dài thì chúng ta biến dần thành một cái kẻ không phải con người mình nữa, mà là một cái thứ gì đấy như một dạng thức động vật đấy. Anh trừ sai hết. Thầy phải nói với các cô chú là vì vấn đề vật chất có thật, nó đang làm việc đó, mà đang làm rung động cả thế giới luôn đấy. Thì vấn đề phi vật chất, vì đây là quy luật thì không khác như thế cả. Chỉ có điều nó làm nhiều hơn nữa, mạnh hơn nữa. Vì sao? Vì không ai kết tội được chúng nó. Và cái việc làm đó nó nhờ các trí tuệ rất là ông cha chúng nó ở bên ngoài. Có những đứa nó xuống trái đất này nhiều lần, nó rất cao và rất là giỏi, nó làm được những việc như vậy, đoán cắp được như vậy, chúng ta không làm gì được đâu. Vì vậy mà chúng ta phải gánh trách nhiệm xử lý các vấn đề đó vào vạch mặt kẻ xấu ấy ra, thì chúng ta mới, con cháu chúng ta mới không bị được. Chỉ mà làm được vấn đề đó phải là người đứng ngoài quy luật. Và thầy không chịu cái động luân nhân quả, thầy mới làm được cái đó. Còn nếu làm được đó chỉ có một người thôi. Với thầy, chữa bệnh chỉ là phương tiện. Điều thầy hướng đến sâu xa hơn chính là khôi phục sự cân bằng của vũ trụ và lan tỏa năng lượng yêu thương, để con người và muôn loài cùng trở lại trạng thái an hòa, tươi sáng như vốn dĩ. Bây giờ đã được thầy giúp thì thực sự là không có niềm vui nào bằng khi con mình lấy được cái trạng thái bình thường. Có một cái người con nít bình thường thôi cũng được, không cần tài giỏi, nhưng mà bây giờ nó rất là ngoan, rất là hiền, rất là, nó không có còn nhảy lung tung nữa, không còn có mất ý thức, không còn cái vô ý thức nữa, không có cái niềm hạnh phúc hơn. Con thực sự là cảm ơn thầy rất là nhiều. Thầy chữa bằng phương pháp gì bé có biết không? Cái này thì sự là em cũng nói thì là cho tới bây giờ 2 năm rồi mà em vẫn không biết thầy là chữa bằng cái phương pháp gì luôn. Thế là nó rất là khó hiểu, nhưng mà thực sự là người thật việc thật, cháu thực sự là đã khỏi bệnh, đó là điều có thật. Còn thầy chữa bằng phương pháp gì thì tôi em cũng nó rất là khó nói. Khi chữa thì thầy có dặn dò gì mình không? Khi ra thầy thì nó giúp chúng ta thay đổi được rất là nhiều, từ cách nghĩ, cách nói, cách làm, đều chúng ta phải sống thiện lành,
Quan trọng là phải sống thiện lành, phải biết yêu thương. Dù cho thuận duyên hay nghịch duyên thì chúng ta vẫn giữ được cái tâm thái của mình, là chúng ta vẫn ổn định. Cái tâm từ chúng ta là quan trọng nhất. Quan trọng là chúng ta phải sống thiện, sống lành. Còn nếu như chúng ta cứ áp bãi thì cái nghiệp duyên rồi cái nhân quả thì nó sẽ tới với chúng ta, dù không là bây giờ nhưng mà tương lai thì nó cũng sẽ xảy ra, tại vì luật nhân quả thì không ai thay đổi được. Ra đây thì điều thầy mong mỏi mọi người là quan trọng là phải biết yêu thương tất cả mọi người, yêu thương đồng loại, yêu thương tất cả, phải sống lương thiện, phải sống có đạo đức, sống có nhân cách tốt. Đó là thì lời mà thầy muốn tất cả mọi người ai cũng phải cố gắng sửa đổi để hoàn thiện bản thân mình tốt hơn mỗi ngày. Giờ đây anh Quốc đã là học sinh lớp 3. Em thuộc lầu bảng cửu chương, làm toán nhanh nhẹn. Điều mà trước đây 2 năm chị bé không thể tưởng tượng ra, ngay cả trong những giấc mơ đẹp nhất. Ai có thể tin rằng cậu bé ngày nào còn lạc lõng trong thế giới riêng, nay đã hồn nhiên vui đùa như bao đứa trẻ khác. Rồi, cả lớp cho bạn chào vỗ tay đi. Phương pháp của thầy không chỉ là trị bệnh cho thân, mà còn là hành trình giúp con người trở về với tự tánh sáng trong, với nhân chi sơ, tánh bản thiện. Đó không chỉ là một phương pháp, mà là một sứ mệnh, một hành trình tâm linh vì con người và vì sự sống trên hành tinh này. Các bạn vừa theo dõi câu chuyện chữa lành đầy kỳ diệu của bé Anh Quốc. Sau 2 năm được thầy chữa trị thì em đã có thể hòa nhập cuộc sống như một đứa trẻ bình thường. Em đến trường trong một tinh thần và phong cách hoàn toàn khác, đến mức khiến cho bạn bè và thầy cô ngỡ ngàng như đang gặp một con người mới. Phương pháp chữa bệnh của thầy là hoàn toàn khác biệt và chưa từng có trong lịch sử y học thế giới. Thầy bảo rằng tình yêu thương có thể chữa lành tất cả. Trong bối cảnh rất nhiều bệnh lý hiện đại vẫn còn chưa rõ nguyên nhân và có cách chữa trị hiệu quả, thì việc thầy và các đệ tử vẫn kiên trì thực hành phương pháp chữa bệnh, không dùng thuốc, không tiếp xúc vật lý và không dựa vào các tín ngưỡng sai lệch, cho thấy rằng đây là một lĩnh vực xứng đáng để các nhà khoa học nghiên cứu và quan tâm một cách công bằng và thấu suốt, để mở ra những hướng tiếp cận mới cho sức khỏe tinh thần và thể chất của con người trong tương lai. Xin mời quý vị cùng chia sẻ và trò chuyện trong phần bình luận bên dưới nhé. Xin cảm ơn sự quan tâm và theo dõi của quý vị và xin hẹn gặp lại trong các chương trình tiếp theo của Bonsang Yêu Thương. Mọi thắc mắc xin gửi về địa chỉ thư điện tử bonsangillthương@gmail.com. Xin cảm ơn.